Và tôi rất là vinh hạnh để công bố giải đồng đội của năm là đội hình tiếp sức hỗn hợp nam nữ 4x400m điền kinh huy chương vàng SEA Games 30. Xin chúc mừng. Xin được chúc mừng đội hình tiếp sức hỗn hợp nam nữ 4x400m huy chương vàng SEA Games 30 đã giành chiến thắng ở hạng mục đồng đội của năm. Và chúng tôi cũng xin được mời vận động viên Quách Thị Lan sẽ đại diện cho đội của mình phát biểu về cảm nghĩ. Lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào tới các bác lãnh đạo, cũng như là các thầy cô, huấn luyện viên và các bạn vận động viên và các quý khán giả đang xem chương trình ngày hôm nay ạ. Và xin thay mặt cả đội thì em xin gửi lời cảm ơn tới ban tổ chức cũng như là các bác hội đồng bình chọn. Đây là một giải thưởng rất là cao quý để dành tặng cho bọn em ngày hôm nay. Và tại SEA Games 30 thì nội dung tiếp sức là đồng đội hỗn hợp cũng là lần đầu tiên được đưa vào tổ chức. Và bọn em cũng như là các đồng đội đã cùng nhau cố gắng thi đấu hết sức mình để giành được cái thành tích tốt nhất, và bọn em sẽ cố gắng để đạt được thành tích cao hơn tại các giải tới. Và cúp chiến thắng lần này sẽ là một sức mạnh cũng như là động lực để bọn em có thể đạt được cái thành tích tốt hơn tại các giải đấu sắp tới ạ. Xin cảm ơn. Sau những giải thưởng dành cho cá nhân thì bây giờ một giải thưởng tập thể đã tìm về với những chủ nhân của mình, đó chính là giải thưởng đồng đội của năm dành cho đội tuyển 4x400m hỗn hợp nam nữ. Và đúng bên cạnh tôi đây là 4 cô gái và chàng trai vàng của thể thao Việt Nam. Có lẽ là câu đầu tiên dành cho Đình Sơn đi, người đang cầm chiếc cúp chiến thắng năm 2019. Cảm giác cầm một cúp chiến thắng thì có khác với cảm giác lúc nhận huy chương vàng SEA Games không? Nhiều không? Chắc chắn là nhiều đúng không? Vâng, cảm giác khác nhau rất là nhiều. Lúc mà biết đội tuyển của mình đã được xướng tên tại danh mục đội tuyển đồng đội của năm tại cúp chiến thắng thì cảm giác của em như nào? Thực sự cảm giác của em rất là vui và hạnh phúc khi mình được đứng ở đây và nhận cái danh hiệu cúp chiến thắng của năm 2019 năm nay ạ. Và bây giờ là một câu hỏi dành cho người chị cả của đội tuyển, thì đó là Quách Thị Lan. Với Quách Thị Lan, khi mà mình làm việc và tập luyện cùng những người em nhỏ tuổi hơn mình đến 4 năm tuổi đúng không? Thì mình cảm thấy là có trẻ ra hay có vui không? Thật sự mà khi được đồng hành cùng các em thì thật sự là em cảm thấy rất chi là vui. Và bọn em rất chi là thoải mái khi mà được cùng tập luyện cũng như là cùng đồng hành với nhau tại đội hình tiếp sức 4x400m hỗn hợp ạ. 4 người và một chiếc cúp thì bây giờ có lẽ việc khó khăn nhất là chúng ta không hiểu là ai sẽ là người được cầm chiếc cúp này đúng không? Bây giờ mọi người đã bàn tính với nhau chưa nhỉ? Như nào để xử lý cúp về như nào? Thật sự là bọn em mấy chị em vừa chia nhau, bây giờ có 4 chị em có một cái cúp thì thật sự là cũng không biết chia nhau thế nào. Và bọn em chắc chắn là sẽ giành cái chiếc cúp này không chỉ riêng bọn em mà sẽ dành cho một cái người nào đó mà nó chắc chắn là xứng đáng hơn ạ. Bây giờ có câu hỏi dành cho Nhật Hoàng đi, là người đã được 2 lần lên nhận bục nhận đúng không? Vậy là cảm giác một lần lên nhận bục với danh nghĩa là cá nhân và một lần lên nhận bục là tập thể thì anh cảm thấy thế nào? Thì cảm xúc của em thì hai lần đều khác, hai lần vinh dự của em, và cảm giác đó là rất là hồi hộp và run, và thật sự là em lúc đó em phát biểu là không nhớ gì để mình nói nữa. Có lẽ còn một cô gái đang cười nhiều nhất ở đây thì có lẽ chúng ta cũng phải hỏi cô gái đã cảm giác như nào đúng không ạ? Bây giờ cảm giác em như nào khi mà đã được chắc chắn là đã có cúp ở trong tay rồi? Cảm giác của em hôm nay là rất là vui vì đội của em đã giành được cái chiếc cúp và không biết nói gì hơn đây ạ. Cảm ơn rất nhiều ạ. Có lẽ bây giờ là giây phút năm mới đã cận kề rồi, và bây giờ thì trong SEA Games 30 vừa qua thì phải nói là những fan của thể thao.vn đã cổ vũ rất nhiệt tình, đặc biệt cho đội tuyển điền kinh của Việt Nam chúng ta. Và thì bây giờ là
thời gian để chúng ta cảm ơn những fan hâm mộ đã cổ vũ chúng ta và dành một lời chúc năm mới Tết âm lịch sắp tới dành cho những fan hâm mộ của Bách.vn. Và bây giờ chúng ta hãy cùng dành cho họ những lời chúc tốt đẹp nhất, đúng không ạ? Bắt đầu từ Lan đi. Nhân dịp năm mới thì em xin kính chúc tất cả quý vị khán giả cũng như là các anh chị bên báo đài có một năm mới an khang thịnh vượng và có thật nhiều sức khỏe. Đặc biệt là mong mọi người sẽ luôn đồng hành cùng thể thao Việt Nam cũng như là điền kinh Việt Nam ạ. Nhân dịp năm mới thì em kính chúc cho tất cả những anh chị làm báo đã luôn theo sát đội tuyển điền kinh suốt thời gian qua. Xin cảm ơn tất cả những người hâm mộ đã luôn sát cánh cùng bọn em suốt trong một chặng đường dài. Năm mới là em xin chúc tất cả mọi người những gì tốt đẹp nhất ạ. Sang năm mới thì em chúc các anh chị báo đài và các bạn đang xem truyền hình một năm mới thật nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng. Chúc các anh chị công tác tốt và luôn quan tâm đến thể thao và cũng như điền kinh của em ạ. Năm hết Tết đến thì em xin gửi lời chúc tới toàn thể quý vị khán giả và tất cả mọi người một năm mới an khang thịnh vượng, phát lộc phát tài và vạn sự như ý. Và một cái điều của mong ước của anh đi, đấy là trong SEA Games vừa qua thì chúng ta có một cái động tác gọi là cực kỳ dậy sóng mạng xã hội. Thì bây giờ mọi người có thể cùng nhau thực hiện điều đó lại một lần nữa được không? Ở ngay tại cánh gà của Gala Quyết Chiến Thắng. Đây, cùng làm nhá. Vâng, rất tuyệt vời, một hình ảnh dậy sóng mạng xã hội trong những thời gian tổ chức SEA Games 30 một lần nữa đã được tái diễn tại cánh gà của Gala Cúp Chiến Thắng năm 2019 năm nay. Và một lần nữa xin cảm ơn các Lan và những người đồng đội tuyệt vời của mình và xin chúc cho mọi người có một năm mới thành công hơn nữa trong những giải đấu sắp ra. Xin cảm ơn.